Hôm nay ra trước nằm luôn rồi hả anh Bình? Anh Bình, nay sao ra trước nằm luôn rồi? Dịch bệnh nhiều rồi nhà nó làm cũng dữ tợn rồi quá đi đem đi dưới. Anh bị gì chú Thanh? Người ta nói bị hỏng rồi đốt cơm đó. Dạ. Rồi dạo sặc đi sặc cái vỗ lưng vỗ trán rồi cho nó xuống. Cái bắt đầu nó dựng ngược lên, nó mặt mày nó Cũng hước lên đó không? hước lên, mình sợ quá sợ đi. Rồi đi thì kêu xe hoài không ai có chở đi nữa. Rồi có con cháu nó gần bên rồi. Nó nói thôi bây giờ bệnh rồi đi đại đi, mà ngặt nó đi thì dễ mà về nó khó. Thật ra nó cũng gắng đi rồi xuống dưới né lách đường này đường kia, nó bị đó nó mới rành được. Rồi mới về được chừng 5-7 ngày xuất viện về đó. Rồi xe ở dưới ta làm từ thiện đó, xe ở dưới đưa về. Rồi bây giờ thì nó ba hồi nó êm, ba hồi nó kéo khò vậy. Khỏe không anh Bình? Hả? Khỏe không? Anh gật đầu đó phải không? Gật đầu đó phải không chú Thanh? Hôm nay Thảo đến thăm gia đình anh Bình rồi chị Tiên với chị Thủy, ba chị em. Vui không? Hả? Thì trong căn nhà là ba chị em đều bị bại liệt hết trơn. Quý bà con của bác anh chị là con của chú Thanh. Lâu rồi, hết sức lâu rồi mới lên ghé thăm mấy anh chị. Để vô chị Tiên nha. Chị Tiên đi tắm rồi hả? Đi tắm. Chị Tiên đi tắm rồi anh gì anh tắm hả? Từ anh thứ Tư anh tắm hả? Từ bà ơi, tới hồn. Ơi, chào chị Thủy, khỏe không? Khỏe không nè? Khỏe được đâu? Gật đầu coi, gật đầu coi. Sáng giờ cho mấy chị mấy ăn cơm gì chưa chú? Ăn sáng hết rồi hả? Dạ. Trong cái thời gian dịch bệnh như thế này cũng mấy tháng rồi đó, có được hỗ trợ gì không chú Thanh? Có hỗ trợ được 5 kg gạo, nước tương, bột ngọt, dầu ăn gì thôi. Dạ. Rồi Cũng được Mạnh Thường Quân giúp đỡ nữa ha. Mạnh Thường Quân thì mấy tháng này không có, mới có mấy bữa rày là cái gì gạo cho gạo thôi cho gạo người 5 bịch 5 kg 10 kg vậy đó. Dạ. Cái hồi sáng này có người lại mới cho 2 bịch gạo, bịch 10 kg, 2 bịch chứ cho được 300. Dạ. Còn hôm đó này không bị ra dịch bệnh đi đâu có được. Dạ. Đây là chị Thủy, quý bà con của anh chị. Chị Thủy năm nay hình như là trên 50 rồi không chú? 50. Đúng 50 luôn ha. Tết mới 51. Còn anh Bình là 40 49 ha. 41. 41. 41 thì Tết năm nay đó là 42. 42, còn chị Tiên là 30 ba mấy ha. Tết 35 rồi. Tết 35. Đây hoàn cảnh gia đình ba người con của chú Thanh, quý bà con của anh chị nằm bại liệt ở trong căn nhà. Nghe ai kêu vậy chắc chị Tiên ra hay gì hả? Sắp đi ra đó. Gì đó hả? Để Thảo đi vào phía trong quay cho bà con xem. Ồ trời ơi, thôi tắm xong ha, mát ha. Rồi chào anh nha. Đây là anh Tư của chị Tiên với bà con của anh chị. Ôi ơi, mát mẻ rồi ha. Có lấy cái chai xong ngồi ra luôn không? Hả? Chút nữa làm vệ sinh xong mới tha. Làm vệ sinh bữa xong rồi bữa đầu cũng phải tha vậy đó, không tha không chịu la hoài.
ngày nào có hai cha con hơi lo sáng như là tắm rửa cái nó hết buổi sáng rồi cái tới buổi trưa nằm nghỉ được chút xíu có cái bắt làm tới chiều nữa rồi ha. Dạ. Nó quay qua làm vệ sinh rồi tôi vô làm cơm nước nữa, giặt đồ nữa. Vì nói nghe người ta cũng có cho cái máy giặt mà nó có mấy cái mình không có giặt được. Thì mình để dồn nhiều quá mình giặt cái một luôn chú Thanh. Ngày nào giặt ngày đấy không để vô. Giặt cái một cho nó đỡ tốn điện. Rồi chiều mấy đứa con nó về thì nó 3-4 đứa nó giặt được. Khỏe không chị? Hả? Khỏe không? Hết sức lâu rồi. Đem vô luôn đó. Anh Bình con thấy anh Bình hình như là hơi xanh xanh ha. Nó còn xanh quá ha. Nó kéo nãy không kéo, nó kéo còn dữ hơn nữa. Dạ. Có khi nó kéo cho tới chiều khoảng 6 giờ mấy làm cho tới 1-2 giờ khuya luôn á. Dạ. Rồi con mất thức tới khuya luôn. Dạ. Thấy anh Bình rồi xanh quá. Nó kéo. Rồi chuẩn bị đi tắm luôn hay sao? Tắm rồi. Rồi chị Thị tắm chưa? Tắm rồi hết rồi. Rồi vậy là chị Tiên cuối cùng nữa ha. Ở đây quý bà con cô bác anh chị, một trong căn nhà mà ba người bại liệt quý bà con cô bác anh chị. Đó bà con cô bác anh chị, tận cùng nỗi đau đó. Rất là khổ đó, mọi người, nằm suốt cuộc đời luôn mọi người. Đó, bà con cô bác anh chị. Đó, một người là mấy chục năm đó, chứ không phải là mới đây đâu nha mọi người. Anh Bình á là anh Bình nằm ngay chính giữa như thế này nè. Rồi bữa nay chắc anh nhìn đi ra ngoài đó cho nó khỏe hay sao, nó cho nó mát cho chú. Mình dìu ảnh ra ngoài đó hay sao chú? Không. Tấm đó trước đặng để chống mình lao luôn. Rồi còn nhỏ chót thì mình lao sau. Vậy đó. Rồi chút mình đem vô. Con thấy ở trên gần cổ này là đeo này chắc dây bùa chứ chú? Bùa bị hồ đó còn nhỏ đó rồi cho thầy nuôi. Rồi tới bây giờ. Rồi ông thầy cũng qua đời rồi. Rồi ông cũng về cho người khác cũng phải làm gì đó. Năm nợ phải thay lần. Mỗi năm mỗi thai ha. Năm thay. Anh Bình có không? Có. Anh Bình cũng có, vậy là ba chị em đều có hết ha. Ba người có hết. chị Tiên á, thì có cái sở thích làm thích tô son, đúng không? Đúng rồi phải không? Đúng ý rồi, thích tô son đó nha. Thì cái bàn chân á, cả ba anh chị đều như thế này nè, nó quéo lại như thế này nè bà con cô bác anh chị. Còn hai cái bàn tay á nó bị teo và nó quéo sát lại như thế này. Mình bây giờ còn quéo còn dữ hơn thời gian trước. Anh Bình cũng vậy luôn nha mọi người, để Thảo sẽ quay cho bà con xem nè. Một lần nó cũng thẳng đỡ như mấy đứa này, bây giờ quéo bà con cô bác anh chị. Đó. Anh Bình thì bữa nay là Thảo lại thấy là anh Bình kéo có hồn bệnh ở trong mình, cho nên là nhìn thấy anh rất là xanh. Có uống thuốc gì không chú Thanh? Mua thuốc bác sĩ cho to đó rồi mình mua uống, rồi cái đầu không chịu mình đi xuống tiệm thuốc tây hỏi người bán đó. Bệnh vậy đó rồi lấy thuốc cho. Còn chị Thủy thì cũng giống hệt như là hai người kia luôn đó. Thì chân là như thế này đó con cô anh chị đó. Thì cả ba
nằm ở trong căn nhà như thế này nè. Đó mọi người, mỗi nhà mỗi cảnh đó. Thì từ xưa giờ thì Thảo chỉ thấy là chừng 1 người đến 2 người thôi, còn này là tới 3 người nằm. Hàng ngày thì chú Thanh và người con đó, tức là người anh thứ tư, anh thứ tư của chị Tiên, nhưng mà em của chị Thủy đúng không? Dạ. Thì hai cha con là phải lo chăm sóc cũng như là vệ sinh, ăn uống. Sáng chiều là không có thời gian luôn, chỉ là rảnh được cái giấc trưa nằm nghỉ được chút xíu là bắt đầu là phải ngày nào cũng phải lo cho ba anh chị như thế này mọi người. Như bây giờ đó ăn sớm gì là bắt đầu 1 giờ chú thứ chị nấu cơm nữa rồi đó. Dạ. Khoảng 2 giờ là bắt đầu nấu cơm cho ăn, mà nó ăn chậm đó, kéo dài tới 3 giờ mấy. Dạ. Chứ nó phải ăn mau thì mà khoảng 2 giờ mình nấu được rồi. Dạ. Ra lúc cái thời gian nó lâu mình phải tranh thủ cho nó sớm chút. Thứ hai nữa nó ăn sớm mình sợ nó đói. Ra phải Ba anh chị ăn như thế này là có cử cái món gì không chú Thanh? đầy thì không có cử. Không có cử, ăn thoải mái ha. Cũng như này bệnh ăn cháo không á, cháo thịt, cháo cá đó. Dạ. Mình nấu ở nhà đó. Dạ. Rồi ăn cũng 2 tháng mấy gần 3 tháng. Là ăn cháo không ha? Cháo không. Mua thịt về mình bầm. Rồi thấy anh kéo dữ vậy? Anh mệt hay sao chú Thanh? Nói vậy đó, kéo hoài. Muốn hết rồi. Dạ. Rồi nếu mà nó kéo dài lâu đó, Dạ. không hết rồi mình dỡ lên thì nó không có kéo, đấm sau lưng đó. Bị gì bác sĩ tới khi nào mà nó kéo nhiều á, phải dỡ lên mình vỗ cũng như cái theo cái đường phổi ở sau lưng mình nè, vỗ vậy nó hạ. Chắc bị đàm. Vì cái này nó ảnh hưởng đàm. Dạ. Bị nó đâu hạt nhổ như mình được. Thành ra nó kéo hoài. Cái tay của chị Tiên bị như thế này là đâu có kéo ra được đâu ha. Kéo ra đau. Kéo ra thì đau hoài. Dạ. Rồi mình tắm lâu đó mới kéo hơi ra vậy nè. Rồi mới chà trong ha. Vô để trong thấy hôi này nọ nó hôi. Đúng rồi, nó lâu ngày á, nó Lâu béo ngày. gì nè. Kéo thẳng ra chút xíu thì nó đau ha. Kéo thẳng ra nhiều nữa đau. Ngày xưa thì lúc mà 3-4 tuổi, 4-5 tuổi thì không có ha. Lúc 3-4 tuổi thì chưa. Rồi kéo cái đầu ngày nó đau nhiều á. Rồi ngày yếu. Đứa nào cũng vậy, kéo dài vậy đó. Chứ không phải là ở trong bụng mẹ đẻ ra chứ ha. không phải có trong bụng mẹ ra mà có tật này bình thường. Mà có cái mình tưởng đâu nó chậm đi nữa, cái khổ bị sốc bại liệt đâu có biết. Hồi xưa đó con nghe người ta nói là mấy cái người giống như mấy anh chị nè, thường là bị sốt bại liệt á, không có chích ngừa. Hồi xưa thuốc chích ngừa với bây giờ. Dạ. Thường bị cái bệnh đó rất là nhiều. Rồi vòng ở xóm này người ta cũng bị, mà người ta có một đứa rồi nó cũng hết mà nó đi quạt quẹt vậy đó. Người ta đi được. Người ta có một đứa, còn này chú bị 3 đứa mà phải chở đi chăm cứu này kia nọ hết sức mà con không được. Cũng không hết ha. Rồi phần mình hoàn cảnh khó khăn, rồi đeo theo nó không có làm ăn gì được. Đành bỏ bả ở nhà mình lên rồi bả đâu có lo nổi. Rồi đi mần rồi tranh thủ gì sớm này nọ tiếp nữa. Chứ đâu phải mà mình đi mần công chuyện đó rồi đi rồi thôi, rồi ăn nhậu bê tha đâu. Trời ơi chú cực trường kỳ. Không có 3 đứa đầy thì khỏe chút. Mình tổng cộng tới mấy người con lận chú Thanh? 8 người con đó. 8 người con mà bị 3 người. Bị 3 người, còn 5 người kia không có bị. Bị nó không có đi một giọt vậy, cách khoảng. Cách khoảng nha.
Mà mấy đứa này nè, hồi đó cũng đi nhà thương lớn á, mà đi không có kịp. Mấy đứa kia đi nhà thương lớn không à. Mà đi không kịp rồi ghé mà mụ nhà xanh người ta đỡ xanh giùm. Cái người con thứ hai của chú Thanh chắc năm nay chắc cũng lớn ha. 53, 54 gì rồi. 54 rồi, năm nay mình là chắc 7 mấy. Chú 7 mấy rồi. Ba anh chị là đẻ cũng không phải là năm kế nhau ha. Không kế nhau. Thằng nhỏ này thứ ba bị rồi. Nhỏ thứ hai có chồng rồi. Nhỏ thứ ba bị rồi. Rồi thằng thứ năm không bị, thằng thứ sáu bị. Thứ sáu nè, đây là thứ ba nè, còn đây bên anh Bình là thứ 6. Thứ 9 còn này là Út ở đây mà tưởng đâu nó không bị, mà rốt cuộc nó không bị. Cũng đi nhà thương không kịp á. Cũng ghé bà mụ ở Cần Khớp. Ngày xưa con thấy cái bệnh này sao mà nhiều quá. Nhiều lắm. Với hai nữa bệnh đau cái bằng nó giật chú Thanh. Giật xương sống ẹo qua rồi giò cẳng qua băm đủ thứ hết trơn á. Hồi đó cũng bị nhiều lắm. Giờ làm gì cũng nhăn rồi kìa. Cái gì hả? Đồ vô. Vô hả? Vô đi. Gì vô đi. Vô đi em đi ra ngoài. Kéo vô luôn. Rồi kéo vô đi. Thôi cho tối mà bây giờ giấc tối đem ra cho mày này ngủ đỡ một bữa mà trước đi. Cười kìa. Trời ơi, cái này lại chọc cười đó. Anh Bình mặt anh căng lắm mà con. Thảo Lợi thôi chọc cười. Ê. Cười kìa. Đó, thấy không mọi người? Cả ba chị em đó. Đó, nằm như thế này nè. Đó mọi người. Đừng nướng. Rồi là làm bồ với lỡ của bà Nít á. Rồi ghẻ nó ngay đó rồi cái vị trí cột nhỏ vô cái bọc nó đỡ. Còn nó cấn mà nằm cái bô cấn hơi đau. Đau cái nó la hoài. Rồi thậm chí mà bắt nhỏ lấy cái bọc cột lại ha. Cột vài bữa xưng mẹ chứ. Cột lại rồi đi tiểu làm sao? Thì cột hơi vậy đó. Cột hơi ha, nhưng mà vẫn chừa đặng đi tiểu được ha. Chết cha không, sao kỳ vậy ta. Anh Bành đi cười kìa. Nói nhiều cái này căng kính đủ ai thấy. Rồi. Bữa nay Thảo Lợi cả ba chị em cười vui quá nè mọi người. Thôi cố gắng đi ha, ba anh chị gắng niệm Phật đi nha, niệm Phật trong tâm nha. Gắng niệm Phật, niệm mẹ Quan Thế Âm đi. Tại vì cho hết cái kiếp này của ba anh chị em. Cố gắng lên ha. Chơi gì mà hỏi cha coi sao chơi buộc gì kỳ vậy anh Bình. Cười. Quý bà con của bác anh chị. Ba chị em đó. Cái này là chị Thủy nè, anh Bình, chị Tiên. Thì cũng khá là lâu rồi Thảo ghé lại Thảo thăm gia đình. Thảo gửi một số tiền của Mạnh Thường Quân để giúp cho ba chị em trong mùa dịch như thế này. Gia đình cũng rất là khó khăn nữa, tại vì không có làm gì được mọi người. Đã lo cho ba người như thế này mà thêm dịch bệnh nữa. Thì hôm nay con đến đây sẵn rồi con gửi một ít tiền của Mạnh Thường Quân giúp cho ba anh chị, gửi cho chú Thanh ha. Xin chào quý bà con của bác anh chị. Hôm nay Thảo ghé gia đình của chú Thanh, có ba người con, chị Thủy, anh Bình, chị Tiên. Thì ba chị em
Chị Thủy thì năm nay là 50 rồi anh Bình thì 41, còn chị Tiên thì 30 mấy, là 30, từ 30 năm ăn lên, nằm 30 năm ăn lên với bà con của bác chị. Thì chú có 3 người con bị bệnh bại liệt như rất là lâu rồi mọi người, rất là cực. Hàng ngày chú và người anh á thì phải lo cho 3 chị em như thế. Thì hôm nay thì Thảo đến, Thảo gửi 1 triệu của chị Cẩm và Tú gửi cho Thảo để giúp cho những hoàn cảnh khó khăn, hỗ trợ cho bà con cô bác trong cái mùa dịch khó khăn như thế này. Con gửi cho chú Thanh 1 triệu để lo cho 3 người ha. Dạ. Cũng lại cảm ơn Dạ. cô Cẩm, chú Tú, chị Cẩm và Tú. chị Cẩm và Tú để giúp đỡ cho gia đình để nuôi 3 đứa con. Tôi cũng thành thật cảm ơn rất nhiều. Thảo sẽ quay một lần nữa cho bà con của bác chị xem. Thì ngày xưa tới giờ thì Thảo chưa thấy trường hợp nào như thế này. Thì thường là giỏi lắm thì 2 người, còn này tới 3 người nha mọi người. 3 người nằm ở trong căn nhà như thế này, nằm trước nhà luôn, đây trước bàn thờ luôn nè quý bà con của bác anh chị. Hồi xưa đó, hồi xưa mà là 3 chị em là nằm ở đây luôn hay là nằm ở phía trong? Nằm ở đây không à? Là từ xưa tới giờ ha. Ở trong chắc nó cũng hơi chặt hay sao? Chặt rồi. Nằm trước thì nó mát ha. Nóng bật hơn. Dạ. Ra để đây. Dạ. Nhà cũ cũng vậy. Dạ. Trước thì... Rồi thì Thảo xin cảm ơn, cũng như là thay mặt cho gia đình thì xin cảm ơn tất cả quý bà con của bác anh chị. Cảm ơn chị Cẩm và Tú đã gửi số tiền 1 triệu để giúp cho những hoàn cảnh khó khăn, giúp cho gia đình chú Thanh có 3 người con bị bại liệt. Thảo xin chúc cho chị thật là nhiều sức khỏe, an lành trong cuộc sống. Thảo và chú Thanh cũng như gia đình xin chào tất cả quý bà con của bác anh chị.